Bẩn. Mưa tràn nhỉ. Làm vào đây quá, làm ổn luôn á. Múc vòng luôn được. Cong cong hình bản nguyệt được. Hôi hình bản nguyệt. Hoàng ơi, cắt 2 gốc rẳng luôn đi. Hả? Mày múc chàm nó trụt đất lên. Cắt chắc cái canh nó để gốc là dư đất. Vòng nữa nè. Hình nguyệt á. Không, em đặt đi góc là gì là được thôi. Lại để vòng lại đến đâu cái đi góc em nữa.